còn thở nhỏ xíu. Con này là con thỏ nhỏ xíu, là nó còn nhỏ lắm, thỏ nhỏ xíu à. Nó là thỏ đủ trưởng thành rồi, tự đi kiếm ăn được rồi, nhưng mà con cái là nó còn nhỏ, nó nhỏ xíu à. Mấy con kia lớn, nó nhỏ xíu à. Mấy con thỏ kia lớn à, nó là nhỏ. Nó nhỏ dễ thương á, nhỏ xíu xíu và dễ thương á. Con này như nó bị thương một cái chân. Thỏ nhỏ dễ thương. Chạy trốn. Thỏ lớn rồi ở đây, thỏ lớn nó bị đau cái chân, một cái chân của nó bị cái gì đó. Con thỏ con. Con thỏ con. Con thỏ còn nhỏ xíu. Con thỏ đã trưởng thành rồi nhưng mà nó nhỏ xíu à. Nó không phải là baby. Thỏ con dễ thương. Thỏ nhỏ.
thỏ nhỏ, không phải thỏ, không phải thỏ baby. À, con thỏ nhỏ còn nhỏ, nhỏ xíu, không phải thỏ baby. Mấy người Mỹ người ta gọi là gì? Ta gọi là little rabbit. Nhỏ xíu à. Thỏ baby. Hoa cỏ mọc đầy, ông không cắt cỏ tại vì ông để cỏ cho thỏ nó ăn á. Bồ câu đẹp. Bồ câu xanh. Two rabbit. Two rabbit. Three rabbit. À, con thỏ này con thỏ lớn nè, thỏ này thỏ to.